Xin chào tất cả các bạn đã quay lại với Suri Channel. Và hôm nay mình sẽ làm sushi phần 1 của Suri. Để chúng ta bắt đầu thôi. Bắt đầu với sushi bánh kem dâu. Cái này bóp rất là cực kỳ mềm luôn đó các bạn. Cái này là thơm nhẹ mùi bánh. Các bạn xem nè. Và tiếp theo là hamburger mèo. Nó hình như thơm nhẹ mùi bánh luôn đó các bạn. Bóp thì rất là mềm. Tiếp theo là hộp quà. Nó có một cái màu nền màu hồng với lại một cái thắt màu hồng đậm mấy ngôi sao. Các bạn xem nè. Là popcorn. Nó có mấy cái bắp màu vàng và đường sọc đỏ sọc trắng có ghi chữ popcorn này. Theo là bánh taco. Nó nhẹ, thơm nhẹ mùi bánh. Bóc rất là mềm. Nó hơi slow. Có mấy cái nhân ở trong bên trong này. Tiếp theo là strawberry. Nó có một cái màu đỏ rực và một cái lá màu xanh. Mùi thơm nhưng mà mình chưa phân biệt được về mùi, rất là nhẹ, thơm rất là nhẹ. Nó hơi slow một chút nè. Tiếp theo là kem dâu. Nó có sốt sô-cô-la và một cái khay màu cam. Có dâu strawberry ở trên đây nữa nè. Mùi khá là thơm và rất là mềm. Tiếp theo là đào. Nhìn giống như cái mông màu hồng của cô Xuyên Bút. Xuyên cậu bé Bút gì ấy. Nhưng mà nó hơi hồng hồng chút. Mùi khá là thơm. Bóc khá là slow một chút mà lại rất là đẹp. Đây là sushi thơm. Nó không đeo kính nhưng mà màu khá là nổi nhỉ. Với lại là tự nhiên cái thơm mà người ta nghe mùi bánh. Bóc khá là mềm. Kem dâu. Mình thấy mình có nhiều sushi dâu nhỉ. Nó rất là đẹp luôn nè. Bên chua nhưng mà cái này hơi nhanh một chút. Mùi thơm mùi bánh này các bạn. Lại là sushi dâu nữa. Để coi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Có 8 quả dâu trên đây lận đó các bạn. Thơm quá. Mà nữa. Tiếp theo là lại là dâu nữa rồi nhưng mà lần này là bánh sinh nhật. 1, 2, 3, 4, 5. Có 7 quả dâu lận đó các bạn. Mùi thơm quá. Bóp lại dẻo nữa. Tiếp theo là bát cơm màu hồng. Mềm nhỉ. Mùi thơm ghê. Các bạn xem nè. Do bây giờ mình còn rất nhiều sushi để khoe cho các bạn coi. Nhưng mà bây giờ có thể là có phần 1, phần 2, phần 3 và cũng có thể là phần 4 nữa. Cho nên nếu như các bạn nào muốn thích video này thì hãy cho mình một like, đăng ký ở dưới và sau đó